Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be doing a listening section 1 of test number 7 of Cambridge practice test number 12 book. Okay, and this one it's academic, but you can use that for general training as well because they use essentially the same material. Cái video này mình sẽ làm phần listening section 1 của test số 7 trong cuốn Cambridge Practice Test số 12. Đây là cái nghe mà academic, nhưng mà các bạn dùng cái học thuật này có thể dùng cho cái thi general luôn. Tại vì hai cái tài liệu listening của cả hai hạng mục thi này nó đều y chang nhau. Okay, so basically section 1, easy. Of course, it's quite easy, but the problem is a lot of people lose careless marks in section 1 because they are not aware, they do not pay attention to whether the word should be plural or singular. Cái phần mà listening section 1 nghe có vẻ dễ đấy, nhưng mà thật sự nhiều bạn bị mất điểm do là bất cẩn cái chuyện mà có S hay không có S trong cái từ đó, số ít số nhiều á, do nó không có đúng cái ngữ cảnh. Well, if the words is put in the right context and it should not have an S, but you put an S in there, plural. If it is singular only and you put plural, you will get zeros mark. Nếu mà cái ngữ cảnh của nó không phù hợp để điền vào số nhiều, các bạn điền số nhiều vào sẽ bị 0 điểm. And also section 1, they will basically gives you words that is very easy to have wrong spellings on your side. It's like it's very easy for you to write it wrong. I mean, some words like, for example, scissors, for example, the scissors. Section 1 người ta cũng sẽ đôi khi người ta cho những cái từ mà có vẻ như là mình sẽ viết sai. Ví dụ những cái từ như là scissor, cái kéo đi hạn. Okay, so basically, just be careful, okay? Cứ cẩn thận nha. Now, you have to complete the notes below about public library, and you have to write one word only, okay, for each answer. Các bạn phải hoàn thành cái ghi chú dưới đây về cái gọi là thư viện công cộng, và các bạn chỉ được viết một từ duy nhất cho từng câu trả lời mà thôi. Okay, so what does the library has? For younger children, for adults, and other information here. Okay, so I'll go through the audio script and I'll explain to you the answers, okay? Mình sẽ qua cái phần audio script, mình sẽ giải thích câu trả lời. And also I'll translate into Vietnamese for my Vietnamese audience so they can learn words in context and also into easier English. So you, as international viewers, you can understand better too. Mình sẽ dịch vào tiếng Việt cho các bạn, 95% các bạn theo dõi channel mình là người Việt. Và mình sẽ dịch vào tiếng Anh đơn giản hơn để các bạn học từ theo ngữ cảnh. Alright, let's start. Hello. Hi, xin chào. Hi Susie, it's Paul here. How are you? Enjoying your new job? You're working at the library, aren't you? Hi Susie, Paul nè. Susie ổn không? Bạn khỏe không? Đang hưởng thụ công việc mới phải không nè? Susie đang làm việc ở thư viện đúng không nào? Yes, I started when the library reopened a month ago. It's great. Đúng vậy, tôi bắt đầu khi mà cái thư viện nó mở cửa trở lại 1 tháng trước. Tuyệt vời lắm nha. So this is an example. You see, the library reopened last month. You have to put month here as an example. Cái này là cái example rồi các bạn. Actually, Carol and I have been meaning to join for a while. Thật sự Carol và tôi đã có ý từ lâu là muốn tham gia vào rồi. So it means they have been meaning to join in the library. They want to join in the activities of the library. Họ muốn tham gia vào các hoạt động của thư viện từ lâu rồi. Oh, you should. Oh, nên nha. It doesn't cost anything and the new library has all sorts of facilities. It's not just a place where you borrow books. For instance, there's an area with comfortable seats where you can sit and read the magazines they have there. Some people spend the whole morning there. Nó chẳng có tốn gì đâu, và cái thư viện mới nó có tất cả những cái loại cơ sở vật chất. Nó không chỉ là nơi mà con người ta mượn sách đâu. Just this you doesn't mean like the person opposite of Susie. This you mean people, you know.
These yous mean people. Hai cái chữ you này có nghĩa là con người ta. Nó không chỉ là một nơi mà con người ta có thể mượn sách. Ví dụ là có một cái khu vực với những cái ghế ngồi rất là thoải mái, nơi con người ta có thể ngồi và đọc những cái tạp chí mà họ có ở đó, mà chúng tôi có ở đó. Có một số người họ dành nguyên cả cái buổi sáng ở đó. Wish I had that amount of time to spend. So basically Paul said that because he is busy. He doesn't have much time to spend like those people, you know. Anh này nói là ước gì tôi có cái lượng thời gian như thế để mà sử dụng. Tức là anh không hề có lượng thời gian đó, anh rất là bận rộn, không có đủ thời gian nguyên cả một buổi sáng để dành cho thư viện đâu. Yes, you must be pretty busy at present. And the children and everything, with the children and everything. Đúng rồi, anh kiểu gì cũng chắc là rất là anh kiểu gì cũng phải rất là bận ở thời điểm hiện tại với mấy đứa con và mọi thứ khác, đúng không? We are, yes. So Paul confirms that he is very busy with children and everything. Chúng tôi đúng là như vậy đấy. But we are hoping to get away this summer. We are thinking of going to Greece. To get away this summer means like he's going on a vacation just by himself or with his wife. To get away from all the stress and busyness. Chúng tôi hy vọng nó đi trốn, nhưng mà đi nghỉ mát, đi trốn. Vào cái hè này, tôi đang suy nghĩ cái chuyện đi đến Hy Lạp. Well, we've got a much larger section of the library devoted to travel books now. Books now. So you should come and have a look. I can't remember if there's anything specifically of Greece, but I should think so. But I should think so means like she should think that there's anything specifically of Greece in the library. So she hoped that there's something there about Greece. Cô ta nói là chúng tôi có một cái phần của thư viện bự hơn nhiều, to hơn nhiều, dành riêng cho những cái sách du lịch bây giờ. Vì vậy thì anh có thể đến và nhìn thử xem. Tôi chẳng thể nhớ được liệu có cái gì đó đặc biệt điển hình dành cho Hy Lạp đâu, nhưng mà tôi nên nghĩ như thế. Tức là sao? Tôi hy vọng là có. Okay, so question number 1. The library now has a sitting area with magazines. Thư viện bây giờ có một khu vực ngồi với những cái tạp chí. An expanded section for books on something. So expanded means like a much larger section. So these are expanded section for books on travel or traveling. So basically, if you check the answers out, it's travel or traveling with one L for American English, traveling with double L for British English, but all acceptable. Câu số 1 là một cái khu vực được mở rộng dành cho những cuốn sách về lĩnh vực gì? Về travel hoặc traveling. Các bạn muốn điền theo kiểu 2L hay 1L đều được, tại vì theo kiểu Mỹ hay kiểu Anh đều được, hoặc là chữ travel không cũng được. Okay, now Carol's organizing a project for the history class she teaches at school. It's about life in the town 100 years ago. Do you have anything that might be useful? Okay, bây giờ Carol đang sắp xếp tổ chức một cái dự án cho cái lớp lịch sử mà cổ đang dạy ở trường á. Nó là về cái đời sống của cái thị trấn 100 năm về trước. Thị trấn này á. So this town, the life of this town 100 years ago. Cái đời sống thị trấn này 100 năm về trước. Liệu chị có cái gì mà nó có thể hữu ích không? Yes, actually we have now got a new section with materials on the history of the town and surrounding region. Yes, có đấy, thật sự chúng tôi đã có nguyên một cái khu mới với những cái tài liệu dành về lịch sử của thị trấn và những khu vực lân cận, những khu vực bao xung quanh lân cận. So basically, a new section on local history. Một cái phần mới về cái lịch sử địa phương. Basically, the history of the town means the town history. And the town here is a local area, right? So it's local history and the surrounding region. So they have new section on local history. Tại sao là local history? Tại vì cái chữ mà lịch sử của thị trấn này chính là địa phương không đâu đó.
Nó sẽ là town history hay là local history, lịch sử địa phương. Cho nên chỗ này phải là local history, số 2 is history nha. So number 2 is history. This one is a bit tricky. You see, right from listening section 1, sometimes it's tricky like that. Đôi khi ngay từ phần 1 nó đã phức tạp như thế rồi. Right, I'll tell her. Rồi, tôi sẽ kể cho I'll tell her means like Paul will tell Carol about this. Paul sẽ nói cho Carol là vợ anh biết về chuyện này. You can't always find that sort of thing on the internet. Now in the old library, there used to be a separate room with reference books. It was a really nice, quiet room. You here also mean people. People can't always find that sort of thing on the internet. Con người ta không thể nào luôn luôn tìm thấy những cái thứ như thế trên mạng đâu. So they cannot always find history of the town or surrounding regions on the internet. Tức là con người ta không thể nào luôn luôn tìm ra được những cái thông tin về lịch sử của thị trấn hay là địa phương và những vùng lân cận ở trên mạng đâu. Bây giờ thì ở cái thư viện cũ ở đây thì nó từng có một cái phòng riêng biệt với những cái sách tham khảo. Nó là một cái phòng mà yên tĩnh và rất là đẹp đẽ. Yes, we have put those books in the main part of the library now, but we do have a room called the community room. It can be hired out for meetings, but at other times, people can use it to study. Đúng vậy, chúng tôi có đặt một số cái cuốn sách như thế vào cái phần chính của cái thư viện bây giờ, nhưng mà chúng tôi có một cái phần gọi là phòng cộng đồng. Nó có thể được thuê cho những cái buổi gặp mặt meetings nè, nhưng mà ở những thời điểm khác con người ta có thể sử dụng nó để mà ngồi học. So people can use it for study. So a community room for meetings. Also possible to, you have to put a verb here. Các bạn phải điền một cái danh từ ở đây. Also possible to study there. Because the only verb suitable here is study, right? You cannot put hire here because it doesn't fit into the context. Bạn không thể nào điền chữ hire, thuê ở đây được. Tại vì nó không có phù hợp vào cái ngữ cảnh đó. Cho nên là chỗ 3 này là cái chữ study, học ở đó. I might use that. But it's hard to find anywhere quiet at home sometimes. So it means that he has children now, so it's very very noisy at home, and it's hard to find somewhere quiet at home because of that. Tôi sẽ sử dụng nó đấy. Tức là sử dụng cái phòng đó. So basically he said I might use that room, community room. Anh ta có thể sử dụng cái phòng cộng đồng đó đấy. Rất là khó để tìm ra một cái nơi nào yên tĩnh ở nhà, đôi khi khó tìm chỗ nào yên tĩnh ở nhà lắm, tại vì anh có con mà, ồn lắm. I can't remember how old your son and daughter are. We have introduced a special section of fiction written specifically for teenagers, but they might be a bit young for that. Yes, there would be. So Paul agreed that his children, his son and daughter, might be a bit too young for fiction. Tôi chẳng thể nhớ được là con trai con gái anh được nhiều tuổi rồi. Chúng tôi đã đưa vào một cái khu mà của sách giả tưởng đặc biệt luôn á, một cái khu đặc biệt dành sách giả tưởng được viết được viết dành riêng cho những bạn tuổi teen, những bạn 12, 13 tuổi á. Nhưng mà chúng có thể là hơi bị nhưng mà they here means the son and daughter of Paul, okay? Cái đây here là cái con trai con gái của Paul á, có thể là hơi bị quá trẻ, tức là nó còn nhỏ tuổi quá để mà đọc mấy cuốn đó. Thì Paul đồng ý. Yes, there would be. So question number 4, a new section of books for someone or for something. You can see for teenagers. For someone or for something. So for a person, so it's a new section of books for teenagers. Cái chỗ này for ai đó tức là cho ai, thì là phải là một cái bộ phận, một cái khu mà sách mới dành cho các bạn tuổi teen, teenagers. And teenager has S, okay? Because there are many different kind of teenager as a group, and you need to have S in here, plural form, okay? Cái chữ teenager là một cái nhóm những bạn tuổi teen, nó phải có số nhiều của S nha.
Alright, now next. Well, we do have lots of activities for younger children. Yes. So Paul actually interested to know more about activities for younger children. That's why he said yes. Paul hứng thú muốn biết thêm về những cái hoạt động mà dành cho trẻ nhỏ. Chúng tôi có rất nhiều hoạt động trẻ nhỏ. Xong Paul nói, thật vậy à. Oh, really? Oh, I want to know more. Yes here means that. Yes here có nghĩa là, thật vậy à. Tôi muốn biết thêm đấy. For example, we have a science club. At the next meeting, they are going to be doing experiments with stuff that everyone has in the kitchen, sugar and flour and so on. Ví dụ chúng tôi có cái câu lạc bộ mà khoa học. Ở cái buổi gặp tiếp theo thì they are going to be, they here means the science club themselves, like a lot of people in the science club. Đây here là những người trong cái câu lạc bộ khoa học này sẽ làm những thí nghiệm về những cái thứ mà mọi người đều có trong bếp của họ. Chính là đường và bột mì và những cái giống như thế. So basically here they use the word stuff in listening. Basically you can find stuff in listening and reading, but never use that for writing and speaking, okay? Because you will lose mark. Stuff is an informal word and it does not fit into the formal situation of IELTS, okay? But sometimes people use stuff in the listening and reading because they intentionally do that. Okay. Cái từ stuff là một cái từ không trịnh trọng và không nên được sử dụng trong những cái tình huống thi IELTS nha. Tại thi IELTS là trịnh trọng. Dùng là mất điểm á, ráng chịu. Nhưng mà đôi khi các bạn sẽ tìm thấy chữ stuff ở trong reading và listening bởi vì sao? Bởi vì người ta cố tình, người ta có dụng ý người ta sử dụng cái từ stuff đó ở đó. Mà thôi, nhưng mà các bạn đừng bao giờ nó sử dụng nha. So question number 5, the next science club meeting experiments using things from your kitchen. Những cái thí nghiệm sử dụng những thứ từ cái gì của bạn, từ cái nhà bếp của bạn. So kitchen here without s, okay? Because here they say everyone has in the kitchen, not in the kitchens. It's not plural. You can hear. You have to hear it. You have to listen well. Is it plural or not plural? Okay. If they say kitchen without s, then you have to put kitchen without s here. Okay. Cái chỗ này á, cái bài listening nó sẽ không có s, các bạn sẽ nghe được là không có s. Thì các bạn bắt buộc cũng phải nghe cho kỹ, có s hay không có s để điền vào cho đúng. Thì cái số 5 này là không có s nha. Kitchen không s nha. And then they might be interested. Yes. Chúng có thể là sẽ hứng thú đấy. They here means like the children of Paul. Đây hay là con của đây, ở đây là con của mấy đứa con của Paul á, có thể sẽ hứng thú. And we have a competition for children called Reading Challenge that doesn't begin until after the end of term. So it means that when the term ends, the reading challenge will start. Cái chỗ này có nghĩa là chúng tôi có một cái cuộc thi gọi là thách thức đọc sách cho trẻ nhỏ. Và cái điều đó nó không có bắt đầu cho đến khi mà cái cuối kỳ, tức là cái học kỳ này phải kết thúc rồi thì mới cái reading challenge này nó mới bắt đầu được. They have to read 6 books and they get a certificate if they manage it. Chúng phải đọc 6 cuốn sách và chúng có được, các bạn đó phải có thể có được một cái tờ chứng nhận nếu mà chúng có thể làm được điều đó. So that gives them something to do while they're on holiday instead of getting bored. Vậy thì cái điều đó cho mấy đứa bé một cái gì đó để làm trong khi chúng đang trong kỳ nghỉ thay vì là bị chán. That's the idea. That's the idea means like Susie said that that's the idea, which means that the organizer of reading challenge this is the intention of the organizer of reading challenge, to give children something to do while they're on holiday instead of getting bored. Susie nói là đó là cái ý tưởng đấy. Tức là ý của Susie là gì? Là những người tổ chức của cái reading challenge này có cái dự tính là làm cái reading challenge này để cho trẻ nhỏ có cái gì đó để làm trong khi chúng đang đi nghỉ thay vì là bị chán.
And there are special activities for adults too, và cũng có những cái hoạt động đặc biệt dành cho người lớn nữa. Moment. On Friday, we have a local author called Tanya Streep, who is going to be talking about her new novel. It's called Catch the Mouse, and she based the story on a crime that actually took place here years ago. Vào thứ sáu chúng tôi có một cái người tác giả ở trong địa phương này gọi là Tanya Streep, một người tác giả ở địa phương này gọi là Tanya Streep, mà sẽ nói về cái tiểu thuyết mới của cổ. Nó gọi là Bắt con chuột, và cô ta dựa cái câu chuyện đó vào một cái vụ án mà nó thực sự đã diễn ra ở đây nhiều năm về trước. So number 6. This Friday, a local author talks about a novel based on a real crime. Thứ sáu, một cái người tác giả địa phương nói về một cái tiểu thuyết dựa vào cái vụ án thực sự. Why a real crime? Because a crime that actually took place here years ago means a real crime. Một cái vụ án nó thực sự diễn ra ở đây nhiều năm về trước, tức là một cái vụ án thực sự, real crime. So number 6 is crime, without S, okay? Because here they say a crime, so it's a singular. You have to put a real crime, singular here, có a, huh? So it's singular. You should never put crime here. You should not put crime here with S, okay? If you put crime here with S plural, you got 0 point. Cái chỗ này nó là a real crime, số ít nè các bạn điền vào crime số nhiều là 0 điểm nha. Right. We are not free on Friday, but I'll look out for the book. I'll look out for the books means like he will have a look. He will search for the book. Right, okay. Chúng tôi không có rảnh vào ngày thứ sáu, nhưng mà tôi sẽ kiếm cuốn sách đó. Now, this probably isn't for you. Nào bây giờ thì cái điều này chắc là không dành cho anh đâu. But we do have IT support available for members. Nhưng mà chúng tôi có những người mà kỹ thuật viên mà giúp đỡ về IT, về công nghệ thông tin cho những cái người mà thành viên, tức là thành viên của cái thư viện á. So members here mean members of the library will enjoy IT support available for them. We get quite a few older people coming along who are wanting to get up to speed with computer technology. Wanting to get up to speed with computer technology means like they want to catch up with the new advance in technology. They want to catch up with. Chúng tôi có khá là một vài người, tức là khá nhiều người già đi đến đây mà muốn là bắt kịp với cái tốc độ của công nghệ vi tính. It's on Tuesday mornings. They don't need to make an appointment or anything. They just turn up. They just turn up mean they just come to the library. They just appear. Nó là vào những ngày sáng ngày thứ ba. Họ không cần phải đặt cuộc hẹn hay cái gì đâu. Họ chỉ cần xuất hiện, chỉ cần đến mà thôi. Well, my mother might be interested. I'll let her know. Well, má tôi có thể sẽ hứng thú đấy. Tôi sẽ nói cho má biết. So question number 7. IT support is available on Tuesday. No something is necessary. Of course, you have to put no appointment is necessary. IT, cái người trợ giúp về công nghệ thông tin thì có mặt vào những ngày thứ ba. Không cần phải đặt cuộc hẹn trước. Moment. Right, so no appointment is necessary. You can say here appointment or you can say booking as well. Right, cho nên số 7 này là không cần phải hẹn nha. Okay, because here they say they do not need to make an appointment or anything. They just turn up, so it means no appointment is necessary. Tiếp tục nè. Okay, and there's another service which you wouldn't expect from a library, which is a free medical checkup. Và có một cái dịch vụ khác mà người ta hoặc là anh chị có thể sẽ không có mong đợi từ cái thư viện ở đâu, đó là kiểm tra y tế miễn phí. The hospital arranges for someone to come along and measure the level of sugar in your blood. So they measure your blood sugar level and they check cholesterol levels at the same time. Really?
Yes, but that's only for the over 60s, so you wouldn't qualify. So Susie said that this free service is for people who are 60 plus years old. So Paul, of course, Paul is not that old, so he wouldn't be able to enjoy the free medical checkup, or he wouldn't qualify for that service. Cái free cái kiểm tra sức khỏe miễn phí này thì là bệnh viện đã có sắp xếp để cho một cái người nào đó đi tới và đo lường cái lượng đường huyết trong máu, và họ kiểm tra cái mức độ cholesterol cùng lúc đó luôn. Thực sự vậy à? Đúng vậy. Nhưng mà cái điều đó nó chỉ cho những người trên 60 tuổi mà thôi, cho nên anh không có đủ chuẩn đâu. Anh không đủ chuẩn tại vì Suzy nói là đương nhiên là Paul là còn trẻ mà, thì làm sao mà trên 60 được. Cho nên Paul sẽ không được hưởng cái chuyện mà kiểm tra sức khỏe miễn phí này. Alright, so free check of blood something and cholesterol levels over 60 only. So they mentioned cholesterol already. So you can only put number 8 is blood sugar. Số 8 là sugar. And of course, sugar here without S, okay? Because they didn't say the level of sugars in your blood, but they said sugar without S. So you have to put sugar without S, okay? Sugar plus singular. Cái chỗ số 8 là chỉ phải điền vào là đường huyết mà thôi, thì cái này có chỗ cholesterol sẵn nè. Và cái chữ sugar này tuyệt đối không có S nha. Tại vì sao? Thứ nhất là sugar vốn không đếm được. Thứ nhì, đó là cái chỗ này cái bài listening nó cũng không hề nói là sugars, mà nó chỉ có sugar số ít mà thôi. Alright, cho nên số sugar này không đếm được nha, không có S nha. And then okay, well, I'll tell my mother, she might be interested. Okay, được, okay, thì tôi sẽ nói cho má tôi biết. Bà có thể rất là hứng thú đấy. What other information? Còn thông tin nào khác nè. Well, we do have a little shop with things like wall charts and meet with greeting cards, and also stamps, so you can post the cards straight away, which is really useful. Well, chúng tôi có một cái shop, một cái cửa hàng nhỏ với bán những cái thứ như là biểu đồ gắn trên tường, những tấm card để mà chào hỏi, chào mừng, và những con tem nữa, cho nên là anh chị người ta có thể gửi những cái, có thể gửi hoặc là đặt hoặc là đăng hoặc là gửi những cái tấm cards ngay lập tức luôn mà rất là hữu ích. So number 9, the library shop sells wall charts, cards and stamps with S. Đương nhiên chỗ số 9 là stamps rồi. Nó bán cái gì? Cái cửa hàng này nó bán là biểu đồ trên tường, cards và các con tem. So stamp with S, okay? Cái stamp này phải có S nha, tại vì cái chỗ này greeting cards, wall chart và stamps đều đếm được cả và đều có S trong cái bài listening này. Well, in the listening they say wall charts, greeting cards, and also stamps. So they are all in plural form. So you have to put stamps with S, okay? Sorry. I've been talking too much. Yeah, well, I'll bring the children around at the weekend and we'll join. One more thing, I'll be bringing the car. Is there parking available? Yeah, well, tôi sẽ đem mấy đứa trẻ ở khoảng cuối tuần mà chúng tôi sẽ tham gia vào. Còn một thứ khác. Tôi sẽ đem cái xe hơi, liệu có chỗ nào để đậu xe không vậy? Yes, and it's free in the evening and at weekend. So there is parking, of course. And it's free in the evening and weekends. Có đấy, có chỗ đậu đấy, và nó miễn phí vào buổi tối, chiều tối và những cái lúc cuối tuần. Perfect. Well, thanks Susie. See you. Tuyệt vời, tuyệt mỹ, tuyệt vời. Well, cảm ơn Susie. Chào, hẹn gặp lại chị. Alright, so number 10. Evening and weekends. Free parking is available. Free parking is available. They say the parking is free, right? On evening and weekends. So it means evening and weekends, free parking is available. Nó nói là cái chỗ này là parking có và nó miễn phí vào buổi chiều và cuối tuần, tức là cuối tuần và buổi chiều thì sao? Free parking is available. Đậu xe miễn phí thì có. Okay, so number 10 is parking, and parking is basically it's uncountable. So there's nothing called parking with S. You have to put parking without S, okay? Cái chỗ này parking nó là số ít, nó là không đếm được.
Cho nên các bạn bắt buộc phải không có S nha. Okay, so parking here. Alright, that's it for this video. I hope the video was helpful for you. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you get notified about my new uploads, okay? You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nhấn vào nút cái chuông kế bên cạnh chữ đăng ký kênh á, để mà các bạn có được thông báo về những video mới nha. Các bạn có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you in my next video. Bye bye.